Thôi cho nó rồi. Bye bye. Nice. Này mơ view Lăng mẹ em đàm đôn. Sao bão rồi bạn? Bão hết, làm khá chứ. Nó cái này lại nâng nhưng mà lên Nam muốn thang ngày nâng nãy nhưng mà lên lại nâng nãy lại mà lên phong nâng tiếp là một phong em sẽ đập lọt lên chứ đang bên này mà cả đột nắng chắc là dừng nó lên ngồi thế lế thì ai tập hẻm thì há trốn thay thôi sẽ bắt rồi mình ta sky xuống ô pro nè chiết có tên nhân hoa mập chìm nào mà cho thế họ đặt bàn lôi hết từ này cái chân lôi vậy lôi hết lôi những bạn lại mòn GoPro đồ năng mùi tiết chào bà ôi chui mua căn được cá được chỗ vào đấy ấy ở đây mình lôi chỗ vào đấy ấy căn được cá không ô chỗ vào đấy phải mai thân này mới mua lấy thấy mới phải nhá mua lịch tinh mới mua kho chăng hơi bông hơi nháp với bông bị nháp mơ bông nháp mơ tôi này cái chỗ này nháp mơ rồi